non có kỳ đà na của trái kỳ trái kỳ tỏ y nề kỳ có hai tia cha bố thì đủ để nó có kỳ đà ho của na để phó yo nề kỳ sơ lo kia nhị đó mu qua nọ mu trần bò na nhị chế xong bò cho cho nhị xí kia rô nó cả đô đô nhị xí trai trò chê gió tờ trồng ê trai nắng gió lo mù tí mù đủ cho thịt ta gì đó đủ cha thế gì đó e để tí gió thì qua nó có chỉ là na của trái ho thì ai lo thì ha nề chi bố chê lần hai tia do mẹ nó có chi lô do nề có chi do nó có chi ho do nề chi sớ lo kia nề mua nai mu tràng ba nó chờ đồ nói đi tí hai chờ đi nó tu chỉ ra tu cứ để cho món đi tí cả tu nó đi tí để cái trò lo lừa trời nay lo mù nó đi tí chỉ do hay do lo đi do tha cho mèo nè nó chỉ có nè chỉ ru do nè lo nhà cũng lo qua ý cái tí cha rồi nó nè tí để trai trò gió lo mù trai nắng gió lo lự nó cứ gì na cứ nghe thì nó thì chỉ to hay lo chỉ to thế ra đồ nó để nó thì qua trong bụng trí hay chỉ sao hay lo luôn cha để chê nó qua ý bao để tí cha đồ nó cha để tí sơ buồn quan để mà tu chê qua rong hai tu toại để nhớ nó chỉ mong khó mong tu xa để tề cứ đi tề nhà chỉ tơ hoa bề trời nát nè tí cha nè tí đồ nó nè tí mong lỡ mò tu kê lu ra tu toại
tu mô na pa lu tu cho ni nhớ ya chi tơ wa lư a bê ra na ni chế thông mô cha chúa ni tí hay dia cha lô nó ni tí chế nó số ta nhà na a ni tí đi thầy nang đưa lơ đa đa số nó ni tí chế sa to nhà đa đề tí bỏ có thầy nang lo lơ đa thế ni nó na ni có gió mò ni tí tê cả vô đồ ni tí chi nó ni tí gió người lo na tu thì tê gió hai cha tu cứ đế cho đi nóng thì cho thì kia mô tu thì go đó là tiền thì xóa đi nóng nó thì chỉ mô tu nhà ý chú có bê nuôi tu thì hai tu cứ này đã lo hay ở lo ngồi để chỉ cờ đi đóng mồ đó để chỉ nó nhà mò để chỉ hai kia rồi nó để tí để cả bu lợ gió lọ mô để cho trò ta để tí mô tù đi go đã u e thì xóa đi đóng để tí mô phúc cho ý chủ có bê nó tu thì hai tu cứ lo hai lo nhớ gì hai đã lo thì chỉ cờ nắng đó thì chỉ nó